Đây là một thứ mà người Trung Quốc gần như là không thể sống thiếu nó, đó là WeChat. Nếu bạn từng nghe tới WeChat thì hãy thử tưởng tượng, bạn đang ở Việt Nam, cầm điện thoại lên, muốn nhắn tin cho bạn bè thì dùng Zalo, muốn mua đồ thì mở Shopee, muốn gọi xe thì mở Grab hoặc là Xanh. Muốn thanh toán thì quẹt thẻ hoặc mở Momo. Mỗi việc một app có đúng không nào? Nhưng ở Trung Quốc, người ta không cần lằng nhằng như vậy, chỉ cần một app duy nhất, một ứng dụng duy nhất, đó là WeChat. WeChat đủ để làm mọi thứ, từ nhắn tin, mua sắm cho tới cầu hôn. Vậy, WeChat là gì? Nói đơn giản, WeChat là một ứng dụng do công ty Tencent tạo ra mắt vào năm 2011. Ban đầu nó chỉ là một ứng dụng nhắn tin giống như là WhatsApp hay là Zalo mà thôi. Nhưng rồi nó đã tiến hóa thành một thứ mà người ta gọi là siêu ứng dụng. Nghĩa là sao? Nó không chỉ để chat chít mà còn làm được cả tá những thứ khác. Bây giờ hãy hình dung bạn là một người Trung Quốc, một anh chàng tên là Hiểu Minh và sống ở Thượng Hải. Và để các bạn dễ hình dung người dân Trung Quốc đang dựa vào WeChat như thế nào thì hãy đến với câu chuyện của Hiểu Minh. Một buổi sáng Hiểu Minh sẽ thức dậy, việc đầu tiên anh ấy làm là mở WeChat, không phải là để xem giờ mà là để trả lời tin nhắn của bạn bè trong nhóm chat. Ê Minh, tối nay đi ăn lẩu không? Một người bạn đã nhắn như vậy. Hiểu Minh trả lời, ok, để tao đặt bàn luôn. Thế là anh ấy vào thẳng WeChat, mở một cái được gọi là mini program, tức là một ứng dụng nhỏ nằm trong WeChat để đặt bàn ở quán lẩu gần nhà. Không cần tải app riêng, không cần gọi điện, chỉ cần vài cú chạm là xong. Rồi Hiểu Minh đi làm. Anh ấy rời khỏi nhà, mở WeChat, quét mã QR để thuê một chiếc xe đạp công cộng. Đạp xe tới trạm tàu điện ngầm, lại dùng WeChat quét mã để mua vé tàu. Tới công ty đói bụng, anh ấy không cần mở một app nào nữa mà vẫn tiếp tục mở WeChat, đặt một suất cơm gà từ quán gần đó, thanh toán bằng WeChat Pay, ví điện tử ở trong app, rồi gọi shipper giao tới. Rất nhanh và rất gọn. Buổi trưa, Hiểu Minh sẽ lướt WeChat Moments, kiểu giống như Facebook thu nhỏ trong app, để xem bạn bè đang làm gì. Có đứa thì đăng ảnh đi du lịch, có đứa thì khoe mới mua một cái túi xách mới. Tự nhiên anh ấy nhớ ra, tháng này phải đóng tiền điện. Thế là Hiểu Minh tiếp tục mở WeChat, vào phần dịch vụ, nhập mã căn hộ, quét mặt để xác nhận, rồi là thanh toán tiền điện. Đỉnh cao là tối hôm đó, sau bữa lẩu với bạn bè, Hiểu Minh nhắn tin cho crush của mình. Anh ấy gửi một cái hồng bao điện tử, tức là tiền mừng ở trong phong bì đỏ, đúng kiểu truyền thống của Trung Quốc như kiểu tiền lì xì của Việt Nam, kèm theo lời nhắn. Anh thích em lâu rồi, làm bạn gái anh nhé. Crush của Hiểu Minh đồng ý, thế là Hiểu Minh cầu hôn thành công qua WeChat. Các bạn có thấy không? Từ những chuyện nhỏ như là mua cơm cho đến chuyện lớn như là cầu hôn, WeChat đều làm được. Vậy đó, người dân Trung Quốc phụ thuộc vào WeChat một cách kinh khủng khiếp. Theo thống kê mới nhất, hơn 1,2 tỷ người dùng hoạt động mỗi tháng tại WeChat và gần như ai cũng dùng nó hàng ngày. Nó không chỉ là một ứng dụng mà còn là một phần trong cuộc sống của người Trung Quốc. Ngay tới đây, có lẽ các bạn đang nghĩ, ồ, ngon vậy thì mình cũng tải WeChat về để mà dùng luôn. Câu trả lời vừa là được và vừa là không. Bởi vì WeChat là một ứng dụng toàn cầu, ai cũng tải được. Bạn ở Việt Nam, Mỹ hay châu Âu đều dùng được. Nhưng mà cái hay của WeChat như là thanh toán, đặt đồ ăn, thuê xe lại chỉ hoạt động tốt nhất ở Trung Quốc. Vì sao ư? Vì nó được thiết kế dành riêng cho hệ sinh thái Trung Quốc. Ví dụ WeChat Pay liên kết với ngân hàng Trung Quốc, còn các chương trình nhỏ hơn thì hợp tác với doanh nghiệp Trung Quốc. Ra nước ngoài các tính năng này gần như là tắt điện. Mình có thằng bạn ở Mỹ, nó tải WeChat để nhắn tin với người thân ở Trung Quốc và nó bảo chat thì ngon nhưng ngoài chat ra thì chẳng làm được gì. Tuy vậy, ở một số cộng đồng người Hoa bên ngoài Trung Quốc như ở Singapore hay Malaysia, người ta vẫn dùng WeChat khá nhiều, đặc biệt là để giao dịch với đối tác ở Trung Quốc đại lục. Nhưng mà so với Trung Quốc thì vẫn chỉ là một ứng dụng chưa đủ tầm cỡ. Nói chung, WeChat giống như một siêu anh hùng ở quê nhà, nhưng ra nước ngoài thì hơi mất sức mạnh. Bây giờ thì tới phần thú vị. WeChat có gì mà lại lợi hại đến vậy? Trước hết là cái lợi. Thứ nhất là tiện không tưởng. Bạn hãy nghĩ xem, thay vì cài cả chục app ở trên điện thoại, bạn chỉ cần mở một cái WeChat là xong. Tiết kiệm thời gian, tiết kiệm dung lượng, đỡ rối não. Cái thứ hai là nó nhanh, mua sắm, thanh toán, đặt vé, tất cả chỉ trong vài giây. Ở Trung Quốc, ngay cả bà bán rau ngoài chợ cũng quét QR bằng WeChat, khỏi cần tiền mặt lỉnh kỉnh. Hay thậm chí cả những người ăn xin thì cũng sử dụng WeChat. Tiếp nữa, WeChat còn giúp kết nối xã hội siêu nhanh. Bạn có thể nhắn tin, gọi video, chia sẻ ảnh, chơi game cùng bạn bè, tất cả trong một chỗ. Thậm chí doanh nghiệp cũng dùng WeChat để bán hàng, quảng cáo và chăm sóc khách hàng. Nhưng tất nhiên, cái gì cũng có mặt trái của nó. Cái hại của WeChat là gì? Thứ nhất là nó khiến cho người ta phụ thuộc vào nó một cách quá mức. Không có WeChat, nhiều người Trung Quốc gần như mù chữ công nghệ. Ra nước ngoài không mang theo tiền mặt, không biết dùng thẻ vì ở nhà đã dùng WeChat cả rồi. Tiếp nữa là vấn đề bảo mật.
WeChat do Tencent làm, mà Tencent thì phải tuân theo luật của Trung Quốc, nghĩa là chính phủ có thể kiểm soát dữ liệu người dùng, tin nhắn, giao dịch và vị trí, tất cả đều bị theo dõi. Rồi cả chuyện cạnh tranh nữa, vì WeChat quá mạnh, những app khác khó mà chen chân vào thị trường Trung Quốc. Bạn có một app hay ho cỡ nào, nhưng nếu không tích hợp được với WeChat, người ta sẽ không thèm dùng. Bởi vậy, WeChat giống như một đế chế, vừa có lợi nhưng lại vừa đáng sợ. Thế còn ở Việt Nam, vì sao WeChat thất bại? Đầu tiên phải khẳng định WeChat không phải là không xuất hiện ở Việt Nam. Nó đã có mặt hẳn hoi, được tải trên App Store, Google Play và ai cũng đăng ký được. Mình nhớ hồi đó khoảng năm 2012-2013, WeChat rất rầm rộ. Họ thuê cả Lionel Messi, một siêu sao bóng đá, làm đại sứ thương hiệu để quảng cáo. Các bạn hãy nghĩ mà xem, Messi cầm điện thoại, cười tươi, nhắn tin ở trên WeChat, ai mà không mê cơ chứ. WeChat tưởng sẽ làm mưa làm gió ở Việt Nam như tại Trung Quốc, nhưng cuộc sống đúng là không giống với cuộc đời. Chuyện gì đã xảy ra? WeChat đã đụng phải hai ông trùm ở Việt Nam, Zalo và Facebook. Hồi đó, Zalo ra mắt vào năm 2012, đúng lúc WeChat đang lò dò bước vào. Zalo gần gũi, dễ xài, lại được thiết kế riêng cho người Việt, lại có cả phần tìm quanh đây, giao diện đơn giản và nhắn tin rất nhanh. Rồi Facebook lúc đó đã quá mạnh rồi. Ai mà không nhắn tin bằng Facebook cơ chứ? Nhắn tin với crush, nhắn tin với bạn bè, nhắn tin với đồng nghiệp thì đều dùng Facebook. WeChat thì tương đối lạ, mở lên giao diện hơi rối, lại sử dụng tiếng Anh hoặc là tiếng Trung. Với người Việt thì cứ phải là tiếng Việt cho trực quan. Ở Trung Quốc, WeChat thắng vì không có đối thủ lớn. Google, Facebook đã bị chặn hết. Nhưng ở Việt Nam, đây là một thị trường mở và ai cũng nhảy vào cạnh tranh. Tiếp theo, cái hay nhất của WeChat là gì? Nó làm được mọi thứ, mua sắm, thanh toán, đặt xe, đóng tiền điện. Nhưng ở Việt Nam, những tính năng này thực sự là tắt điện. Tưởng tượng ở Trung Quốc bạn mở WeChat, quét mã mua được phở, gọi được taxi. Còn ở Việt Nam, mở WeChat lên, quét mã xong thì không có ai nhận. Bởi vì sao? Vì nó không kết nối được với các dịch vụ ở Việt Nam. Muốn thanh toán WeChat chỉ được dùng với ngân hàng Trung Quốc, chứ không liên kết với Vietcombank, Techcombank hay bất kỳ một ngân hàng nào của Việt Nam. Muốn đặt đồ ăn cũng không có liên kết với Grab, không liên kết với Bi ở trong WeChat. Muốn gọi xe, Grab và công ty khác cũng đã chiếm cả thị trường. Năm 2018, Việt Nam đã cấm WeChat Pay và Alipay vì lo ngại giao dịch không qua ngân hàng Việt Nam và gây thất thoát thuế. Những doanh nhân dùng WeChat để chuyển tiền qua Trung Quốc thì bị soi kỹ hơn. WeChat là ứng dụng không an toàn và người ta bắt đầu đồn app này là của Trung Quốc, chắc chắn sẽ bị theo dõi dữ liệu. Đỉnh điểm là năm 2020, WeChat dính vụ đường lưỡi bò. Trong bản đồ của ứng dụng này, họ hiển thị đường 9 đoạn phi pháp ở Biển Đông và trên mạng xã hội người ta đã kêu gọi tẩy chay WeChat. Cuối cùng thì mình nghĩ lý do lớn nhất mà người Việt không cần WeChat thì các bạn hãy nghĩ mà xem. Nhắn tin cũng đã có Zalo hay là Facebook, chơi mạng xã hội cũng có Facebook, TikTok, mua sắm thì có Shopee, Lazada, thanh toán thì có Momo, Viettel Pay, vân vân và vân vân. Mỗi thứ một app và nó đã trở thành thói quen của người Việt và cũng không cảm thấy phiền. Ok, tới đây có lẽ các bạn đã hiểu WeChat là gì, người Trung Quốc dựa vào nó ra sao và nó lợi hại như thế nào rồi đúng không? Bản thân mình thì thấy WeChat không chỉ là một ứng dụng mà còn là một hiện tượng văn hóa công nghệ. Còn bạn nghĩ sao? Nếu Việt Nam có một ứng dụng kiểu WeChat, bạn có sử dụng hay không? Hay bạn thích mỗi thứ một ứng dụng riêng như bây giờ? Hãy comment cho mình biết. Và nếu các bạn thích câu chuyện này, đừng quên like, share, subscribe kênh. Hẹn gặp lại ở những video sau.